đăng nữa xem không ngồi đâu rồi. Lép không? Lép rồi. Lép thấy luôn. Ồ, trái tim kìa. Nó gợi yếu quá. Khi đăng chắc cứu. Đi hả? Coi tí rồi đi. Yeah. Nãy giờ cho tao quay. Coi bán cây cuối. Gì à? Gì à? Gì à? Dạ. Không phải nó bắn gì chút hồi xè ra cái nhận nè. Coi xè ra cái nhận. Xè ra đó, bắn ra cái xè ra đó. Không phải coi chút hồi nè. Chút hồi nở rồi nè. Coi nở rồi nè. Tao đậu nở nè. Tao nở nè. Thấy không? Nở rồi. Tao đậu nở thấy không? Cái này bắt được không đi đào nè. Đi đào hả? Bắn không có lép. Ít lép lắm. Đó. Bắn lâu rồi. Nãy rộng đi đà bắn rồi bộ. Tôi xong ra tôi bắn tới giờ còn chưa xong. Đó. Đó. Rồi hết luôn. Còn hả? Bắn kìa hả? Lép hả? Chắc anh em. Còn bên trái cuối á. Bắn từ nãy lâu chứ. Lâu. Rồi hết rồi. Trái cuối nè. Viên đại á chứ ha. Cái gì nó đụng gì trong đó. Viên bự đó. Kêu ông bà mua vé sao đứng ngay, ông bà đi cổng sau cũng được à, đứng ngay cổng đâu không? Làm như bông hướng dương. Trời. Đó, cái này mới đẹp nè. Sao bắn đẹp bằng dưới miền Tây. Mày thấy ghét quá, nhìn từ từ lên, nhìn từ từ xuống nhìn lên. Đó. Ông này chân ngầu quá. Bị dính kèo.
là cầm nè. Đó. Ăn uống không cho uống nè. Hết. Em lết không chứ. Chiều vô đây nó thôi Có món kìa. Lém không? Lép gì đâu tôi nha. Cái này pháo mà lấy hàng giạc ra đó. Cái gì vậy? Không hay. về phải có để chữ Thôi về. Thôi về chứ. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Đó. Rồi hết rồi á. Hết rồi, xách đi, khỏi quay đi. Còn hả? Còn. Rồi hết rồi. Hết rồi. Hết rồi nghe mấy anh chị.